Biết như thật về nhĩ giới, lìa tự tánh nhĩ giới, biết như thật về thanh giới, nhĩ thức giới và nhĩ xúc, cùng các thọ do nhĩ xúc làm duyên sanh ra, lìa tự tánh thanh giới cho đến các thọ do nhĩ xúc làm duyên sanh ra, biết như thật về tỷ giới, lìa tự tánh tỷ giới, biết như thật về hương giới, tỷ thức giới và tỷ xúc, cùng các thọ do tỷ xúc làm duyên sanh ra, lìa tự tánh hương giới, cho đến các thọ do tỷ xúc làm duyên sanh ra, biết như thật về thiệt giới, lìa tự tánh thiệt giới, biết như thật về vị giới, thiệt thức giới và thiệt xúc, cùng các thọ do thiệt xúc làm duyên sanh ra, lìa tự tánh vị giới, cho đến các thọ do thiệt xúc làm duyên sanh ra, biết như thật về thân giới, lìa tự tánh thân giới, biết như thật về xúc giới, thân thức giới và thân xúc, cùng các thọ do thân xúc làm duyên sanh ra, lìa tự tánh xúc giới cho đến các thọ do thân xúc làm duyên sanh ra, biết như thật về ý giới, lìa tự tánh ý giới, biết như thật về pháp giới, ý thức giới và ý xúc, cùng các thọ do ý xúc làm duyên sanh ra, lìa tự tánh pháp giới cho đến các thọ do ý xúc làm duyên sanh ra, biết như thật về địa giới, lìa tự tánh địa giới, biết như thật về thủy hỏa phong không thức giới, lìa tự tánh thủy hỏa phong không thức giới, biết như thật về thánh đế khổ, lìa tự tánh thánh đế khổ, biết như thật về thánh đế tập diệt đạo, lìa tự tánh thánh đế tập diệt đạo, biết như thật về vô minh, lìa tự tánh vô minh, biết như thật về hành thức danh sắc lục xứ xúc thọ ái thủ hữu sanh lão tử sầu than khổ yêu não, lìa tự tánh hành cho đến lão tử sầu than khổ yêu não, biết như thật về cái không nội, lìa tự tánh cái không nội, biết như thật về cái không ngoại, cái không nội ngoại, cái không không, cái không lớn, cái không thắng nghĩa, cái không hữu vi, cái không vô vi, cái không rốt ráo, cái không không biên giới, cái không tản mạn, cái không không đổi khác, cái không bổn tánh, cái không tự tướng, cái không cộng tướng, cái không tất cả pháp, cái không chẳng thể nắm bắt được, cái không không tánh, cái không tự tánh, cái không không tánh tự tánh, lìa tự tánh cái không ngoại, cho đến cái không không tánh tự tánh. Biết như thật về bốn tịnh lự, lìa tự tánh bốn tịnh lự, biết như thật về bốn vô lượng, bốn định vô sắc, lìa tự tánh bốn vô lượng, bốn định vô sắc, biết như thật về năm loại mắt, lìa tự tánh năm loại mắt, biết như thật về sáu phép thần thông, lìa tự tánh sáu phép thần thông, biết như thật về bốn niệm trụ, lìa tự tánh bốn niệm trụ, biết như thật về bốn chánh đoạn, bốn thần túc, năm căn năm lực, bảy chi đẳng giác, tám chi thánh đạo, lìa tự tánh bốn chánh đoạn cho đến tám chi thánh đạo, biết như thật về mười lực của Phật, lìa tự tánh mười lực của Phật, biết như thật về bốn điều không sợ, bốn sự hiểu biết thông suốt, đại từ, đại bi, đại hỷ, đại xả, 18 pháp Phật bất cộng, trí nhất thiết, trí đạo tướng, trí nhất thiết tướng, lìa tự tánh bốn điều không sợ, cho đến trí nhất thiết tướng, biết như thật về chân như, lìa tự tánh chân như, biết như thật về pháp giới, pháp tánh, trụ pháp, định pháp, thật tế, tánh bình đẳng, tánh ly sanh, lìa tự tánh pháp giới, cho đến tánh ly sanh, biết như thật về dự lưu, lìa tự tánh dự lưu, biết như thật về nhất lai bất hoàn a la hán độc giác, lìa tự tánh nhất lai cho đến độc giác, biết như thật về bồ tát, lìa tự tánh bồ tát, biết như thật về như lai, lìa tự tánh như lai, biết như thật về pháp thường vô thường, lìa tự tánh pháp thường vô thường, biết như thật về pháp lạc khổ ngã, vô ngã tịnh bất tịnh, không bất không, vô tướng hữu tướng, vô nguyện hữu nguyện, tịch tịnh bất tịch tịnh, viễn ly bất viễn ly, tạp nhiễm thanh tịnh, sanh diệt hữu vi, hữu lậu vô lậu, thiện phi thiện, hữu tội vô tội, thế gian xuất thế gian, thuộc sanh tử thuộc niết bàn, lìa tự tánh pháp lạc khổ cho đến pháp thuộc sanh tử thuộc niết bàn, biết như thật về pháp quá khứ vị lai hiện tại, lìa tự tánh pháp quá khứ vị lai hiện tại, biết như thật về pháp thiện bất thiện vô ký, sự ràng buộc trong cõi dục, sự ràng buộc trong cõi sắc, sự ràng buộc trong cõi vô sắc, học vô học phi vô học, kiến sở đoạn tu sở đoạn, phi sở đoạn tại nội tại ngoại tại lưỡng gian, lìa tự tánh pháp thiện bất thiện vô ký cho đến tại nội tại ngoại tại lưỡng gian.